Đây là 7 công cụ sẽ giúp bạn phát triển nhanh hơn 99% người sáng tạo nội dung còn lại trên YouTube. Cùng mình khám phá trong video ngày hôm nay nhé. Công cụ số 1. Đây là công cụ sẽ giúp bạn xác định được cái mong muốn, cái nguyện vọng của bạn khi mà làm YouTube. Thì cái này rất là quan trọng mà nhiều bạn sẽ bỏ qua cái yếu tố này khi mà bắt đầu làm YouTube. Mình sẽ nói một xíu ha. Tại vì khi mà chúng ta bắt đầu làm YouTube mà chúng ta không xác định được cái lý do tại sao, cái chữ why mà chúng ta bắt đầu muốn làm YouTube, vì kiếm tiền, vì muốn nổi tiếng, vì muốn có nhiều lượt xem, vì có nhiều lượt view, vì bất cứ lý do nào khác, thì chúng ta rất dễ bị nản và rất dễ bị bỏ cuộc. Mà các bạn biết YouTube ở đây là một cuộc chơi đường dài. Các bạn sẽ thấy nếu mà chúng ta muốn phát triển YouTube thì chúng ta phải coi nó như là một cái nghề, và chúng ta phải học những kỹ năng, trau dồi những kỹ năng để phát triển lên. Và nếu như các bạn nghĩ rằng có một cánh cửa nào đó gọi là cánh cửa tắt đi qua và phát triển một cái để thành công liền, thì đó không phải là con đường YouTube, mà đó là con đường đào lửa, con đường đi làm những cái điều mà nó không đúng ha. Cho nên YouTube hay bất kỳ một con đường nào khác cũng phải cần cái quá trình phát triển từ điểm đầu tiên, số 1, số 2, số 4, số 5, rồi mới tới một cái điểm mà chúng ta đạt cái độ chín nhất định và chúng ta phát triển cái kênh. Thì ở đây các bạn phải xem YouTube là một cái nghề giúp mình để mà xác định được cái kỳ vọng đúng đắn ha. Các bạn phải hiểu yếu tố này đầu tiên nha, trước khi mà đi vào công cụ. Nếu mà chúng ta không hiểu cái này, chúng ta chỉ xem YouTube giống như là một cái công cụ giải trí thì ok, không vấn đề gì hết. Nhưng nếu mà các bạn đã xác định gắn bó với nó thì các bạn phải hiểu rằng hãy xem YouTube là một nghề, và chúng ta đang sống với cái nghề làm YouTube, làm nội dung YouTube. Ok ha, hiểu được cái ý này mình sẽ tiến rất là xa. Rồi tiếp theo nè, khi mà chúng ta đã hiểu được YouTube là một nghề và chúng ta sẽ sống vì nghề làm nội dung, làm video YouTube, là phục vụ khán giả YouTube, thì các bạn phải hiểu rằng chúng ta cần phải suy nghĩ để tạo ra hai thứ. Một là chúng ta tạo ra cái giá trị cho người xem. Ở đây mình để cái hình là một cái người cầm cái chìa khóa, giống như là người ta gặp cái vấn đề gì đó thì mình đưa tới một cái giải pháp. Ở đây giá trị của mình là giải pháp, thì mình đưa một giải pháp. Người ta bị một cái ổ khóa, người ta không biết làm sao để mở khóa, mà đưa chìa khóa giúp ta mở khóa, thì người ta sẽ nhớ tới mình như là một người cung cấp giải pháp ha. Và từ đó thì lượt like, lượt xem, lượt share, lượt tương tác và tiền bạc nó sẽ đến với mình thôi, thông qua cái con đường là thương hiệu cá nhân mình nâng lên thì tự nhiên tiền bạc đến với mình. Hai là các bạn phải đưa ra những cái ý tưởng thật sự có giá trị. Ở đây là có giá trị về mặt tinh thần nè, có giá trị mặt vật chất. Ví dụ là các bạn giúp người ta học hỏi, giúp người ta là lấy lại động lực, hoặc là các bạn giúp người ta kiếm được nhiều tiền chẳng hạn vậy, thì lúc đó người ta sẽ quay lại, người ta cảm ơn mình bằng một cái like, bằng một cái subscribe, bằng một cái donate, hoặc thậm chí là người ta tìm mình, người ta muốn trò chuyện riêng, người ta bỏ tiền ra để người ta gặp mình, để được nói chuyện với mình ha. Thì lúc này thương hiệu cá nhân của bạn sẽ tăng lên, và hiển nhiên lúc đó tự nhiên cái kênh của bạn sẽ kiếm được tiền từ nhiều nguồn khác nhau, chứ không phải chỉ là từ Google AdSense thôi ha. Đó, hai cái điều đầu tiên này rất là quan trọng. Một là chúng ta phải xác định YouTube là một nghề. Hai là chúng ta phải tạo giá trị được cho người xem. Thì cái công cụ này nó sẽ giúp các bạn làm điều đó. Công cụ đó tên là 7 Level Deep, có nghĩa là 7 tầng nội dung, 7 tầng sâu đó, mình gọi là 7 tầng sâu đi. Thì công cụ này sẽ hoạt động như sau. Các bạn hãy lấy ra một cái tờ giấy A3, A4 gì tùy cũng được ha. Các bạn hãy viết cho mình 7 chữ why ra, tại sao 7 lần. Thì các bạn hãy trả lời cho mình 7 cái tại sao này 7 lần. Ví dụ mình sẽ hỏi là tại sao bạn muốn làm YouTube, thì bạn nói là tại bạn muốn nổi tiếng. Rồi tại sao bạn muốn nổi tiếng? Rồi tại vì tôi muốn kiếm nhiều tiền. Tại sao bạn muốn kiếm nhiều tiền? Tôi muốn thoát khỏi cảnh nghèo, cảnh khổ. Tại sao muốn thoát các nghèo khổ? Đó, thì mình sẽ đào thật sâu vô. Đến khi nào mà không trả lời được nữa, thường là cái tầng thứ 7, thứ 6, thứ 7, là các bạn sẽ, đó là cái câu trả lời thật sự của các bạn. Và cái này các bạn phải tự trả lời, chứ mình không trả lời giùm được. Tại vì khi mình hỏi ra mà các bạn trả lời thì thường các bạn sẽ có xu hướng là các bạn sẽ đưa ra một cái câu trả lời nó mang tính chống chế, nó mang tính là tình thế thôi. Tại vì tôi muốn có view, tôi muốn có lượt xem, tôi muốn làm vì thích gì kia, các bạn sẽ trả lời vui vậy thôi. Thì thường nó nằm ở tầng thứ 3, thứ 4. Nhưng mà khi đến tầng thứ 6, tầng thứ 7 đây chính là cái mong muốn thật sự để các bạn phát triển tới YouTube. Và cái điều này nó sẽ đi với các bạn trong suốt cái chặng đường mà các bạn phát triển YouTube luôn. Cho nên khi mà bạn đã xác định được cái điều này và bạn gắn bó YouTube thường thì bạn sẽ đi rất là lâu, và thậm chí là nhiều năm sau nữa mà các bạn cũng sẽ không bao giờ quên được cái điều này luôn á. Còn khi mà các bạn chưa trả lời được câu hỏi tại sao ở tầng thứ 7 thì rất khó để mà các bạn đi với YouTube và các bạn phát triển nó theo một cái nghĩa, theo một cái hướng là dài hạn, và các bạn thành công trên YouTube được ha. Cho nên để cái công cụ này nó hoạt động tốt nhất thì các bạn phải xác định giúp mình hai thứ. Tóm lại ha, xác định giúp mình hai thứ. Một là hãy coi YouTube là một nghề. Hai là hãy xác định cái việc làm nội dung cho YouTube là việc tạo ra giá trị cho người khác, giúp đỡ người khác. Và khi đó cái công cụ 7 Level Deep nó mới phát huy tối đa hiệu quả. Ok bạn nhé. Công cụ số 2, bài tập cái bàn.
Thì ở đây các bạn sẽ nhìn thấy trên hình mình có một cái bàn ha, nhìn có vẻ đơn giản nhưng cái bàn này nó sẽ tượng trưng cho những cái điều tiêu cực mà ngăn cản bạn trong cái việc chuẩn bị làm YouTube. Ví dụ ha, mình đặt mình vô một cái hoàn cảnh là bây giờ tôi muốn làm nội dung cho YouTube nhưng mà tôi không có thời gian, tôi đi làm về, tôi ngày làm 8 tiếng, 10 tiếng về mệt, không có thời gian. Rồi cái thứ hai, tôi là người lần đầu tiên làm YouTube, tôi không biết làm sao đứng nói chuyện trước ống kính, tôi không biết set up âm thanh, ánh sáng thế nào để mà cho video nó đẹp, cho video nó trong, cho video nó nhìn như professional, chuyên nghiệp ha. Rồi tôi không biết làm cách nào để mà thu hút người xem, tôi cũng không tiền, tôi chạy quảng cáo, rồi tôi cũng không có biết làm cách nào để mà cái nội dung của tôi hấp dẫn hơn để mà thu hút người ta. Rồi tiếp theo là tôi cũng là người mới, tôi không biết biên tập này kia. Rồi cái điều này, cái việc mà làm YouTube á, tôi lâu lâu tôi mới làm lần, ví dụ là 2-3 tuần, thậm chí 1 tháng tôi mới làm một video. Đó. Rồi cuối cùng á, những cái ngày mà nghỉ tôi chỉ muốn ở nhà tôi nghỉ ngơi, tôi coi TV, tôi lướt TikTok. Chứ tôi không muốn đầu tư vào những cái việc mà học kỹ năng khác như biên tập, sử dụng AI hoặc là viết kịch bản chẳng hạn vậy. Thì đó, những cái yếu tố, những cái điều đó nó hình thành lên những cái chân bàn, là những cái bằng chứng để củng cố cho cái việc là bạn không thể nào tiếp tục làm YouTube ha. Thì cái điều này là cái chân bàn nha. Thì bạn muốn bỏ đi cái rào cản để mà làm YouTube, để mà tiếp tục làm YouTube, khi mà bạn đã xác định được cái mục đích thực sự, bạn phải bỏ đi những cái chân bàn này. Ví dụ đối với vấn đề không có thời gian, ví dụ á, bạn làm 8 tiếng ngày đúng không, bạn làm 10 tiếng ngày đúng không, nhưng mà bạn có thể dành ra 1 tiếng một ngày để bạn học với kịch bản không? Có không? Bạn có thể dành ra 1 tiếng một ngày để bạn edit video không? Được không? Bạn có thể dành ra khoảng 1 tiếng một ngày để bạn quay video, đứng trước tập video, đứng trước ống kính để nói chuyện với người xem được không? Được đúng không? Ok, đó. Vậy thì có nghĩa là bạn vẫn có thời gian nhưng mà bạn không muốn dành cho nó. Giải quyết được một cái ha. Cái thứ hai, bạn nói bạn không biết quay phim. Giờ ví dụ như bạn cầm cái điện thoại lên, bạn quay video, bạn nói chuyện người thân qua video call đi, vẫn được đúng không? Rồi bạn bật cái điện thoại lên, bạn quay phim, bạn tự nói chuyện, rồi bạn tự coi lại video, vẫn được đúng không? Vậy có nghĩa là bạn đâu phải bạn không biết quay phim, bạn chỉ bị ngại khi mà nói chuyện trước ống kính, trước máy quay, trước điện thoại, trước camera thôi. Vậy là rõ ràng cái ý này cũng không phải là bạn không biết quay phim, bạn chỉ chưa biết cách làm thế nào để cho nó đẹp, nó chuyên nghiệp những người khác thôi, chứ không phải là không biết, đúng chưa? Rồi tiếp theo nè, các bạn nói là bạn không biết thế nào để thu hút người xem, thì đâu có ai ban đầu biết đâu, mình phải bỏ thời gian ra, mình tìm tòi học hỏi trên mạng. Bây giờ AI có nhiều mà, Google, ChatGPT, Gemini, Copilot, đủ thứ trò hết. Thì mình chỉ lên mình search làm thế nào để thu hút người xem, thì người ta chỉ cho mình một loạt cách miễn phí á, mình cứ áp dụng những cách đó rồi mình thử từng cách cho kênh mình thôi. Đó, rõ ràng thì mình có cách nhưng mà tại mình không tìm hiểu, đúng chưa? Rồi tiếp theo nè, bạn không biết biên tập video thì cũng tương tự cái kia luôn. Không ai biết biên tập video từ ban đầu, mình phải học từ cái nhỏ nhất, như là bỏ video vô trong cái timeline thì sao, cắt video thì sao, thêm nhạc thì sao, thêm phụ đề thì sao, rồi thêm hiệu ứng thì sao, rồi background thì sao này kia các kiểu, ai cũng phải học. Cho nên là khi bạn đã bỏ thời gian ra thì chắc chắn bạn sẽ học được kỹ năng này, rõ ràng đúng không? Bỏ thêm một cái chân bàn nữa. Tiếp theo, cái việc mà hàng ngày á, ví dụ hôm nay mình mệt, hôm nay tôi mệt, tôi về tôi có thể bỏ một ngày, nhưng mà ngày mai tôi phải làm bù lại 2 tiếng. Đó, bạn cam kết cái điều đó đúng không? Không phải lúc nào bạn cũng bận cả tuần, hoặc là bạn không có thời gian cả tuần, thì cái điều đây là mình phải làm bù. Ví dụ là mình làm bù không được 1 tiếng đi, hôm qua mình nghỉ thì hôm nay mình bù nửa tiếng là 1 tiếng rưỡi, ngày mai mình làm bù tiếp nửa tiếng là 1 tiếng rưỡi, thì coi như là 3 tiếng trong vòng 2 ngày thì vẫn là bằng với 3 tiếng trong vòng 3 ngày, đúng chưa? Thì cái điều này bạn có thể làm hàng ngày được, mình chia đều ra. Ok ha, bỏ thêm một cái chân bàn nữa. Rồi tiếp theo, ví dụ là nói giờ tôi chỉ muốn nghỉ ngơi, tôi chỉ muốn là không muốn dành thời gian học thêm, tôi chỉ muốn là lâu lâu đăng cái video lên rồi YouTube trả tôi tiền thôi. Thì bạn coi lại xem cái mục đích ban đầu của bạn phải là như vậy không? Mục đích ban đầu của bạn là làm video để kiếm tiền, làm video để nổi tiếng, làm video để có lượt xem, lượt view. Thì nếu mà mục đích của bạn ban đầu vẫn như vậy thì bạn bắt buộc bạn phải bỏ thói quen này. Bạn phải bỏ thời gian, bạn học tập, bạn xem nó như một nghề thì bạn mới phát triển được. Còn nếu mà bạn đã xác định là làm chơi cho vui thì ok, coi như là bỏ hết. Ok, thì có nghĩa là bỏ thêm một cái chân bàn nữa. Thì khi mà mình đã bỏ hết tất cả chân bàn thì cái điều tiêu cực này nó ngăn cản mình tới việc làm YouTube là không có, chỉ là nằm trong tưởng tượng của mình thôi. Thì giờ bắt tay vô làm thôi, đúng không? Đúng không? Mình phản biện lại chính bản thân mình bằng bài tập cái bàn này, và nó cho mọi người thấy một cái khả năng rằng mình có thể làm được, chỉ là mình chưa cố gắng hết sức thôi. Cho nên bài tập cái bàn này mình gọi nó là stay away from the negative, có nghĩa là mình tránh khỏi những cái điều tiêu cực để mà mình tập trung những cái tích cực ha. Ok, rồi đối với công cụ số 3 này mình sẽ chia sẻ với bạn cái cách làm thế nào để chúng ta có thể xác định được cái hướng đi đúng đắn cho kênh mình bằng việc là làm tập trung vào một chủ đề duy nhất ha. Ok, thì đây chúng ta chỉ cùng phân tích một xíu ha. Thì các bạn sẽ cùng để ý ở đây nè, YouTube, chúng ta phải xem YouTube nó giống như là một cái công ty, và mỗi công ty này nó kinh doanh dựa trên nền tảng là video, và người ta thu lợi từ video, thu tiền từ video đó bằng cách là người ta bán quảng cáo ha. Đây là một công ty kinh doanh bằng nền tảng video và bán quảng cáo từ những cái bán kiếm tiền từ những quảng cáo hiển thị trên những video đó ha.
Rồi, một cái thì để mà làm được việc đó, YouTube họ sẽ tạo ra một cái gọi là thuật toán YouTube. Và thuật toán này chỉ có duy nhất một cái nhiệm vụ tối thượng là nó sẽ cố gắng nó thu hút nhiều người xem nhất có thể ở lại nền tảng YouTube này để xem video. Để làm chi? Để tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi từ người xem thành người mua. Mua cái gì? Mua thứ nhất là cái dịch vụ mà YouTube đang cung cấp. Ví dụ người ta xem một cái video nào đó, người ta cảm thấy hay, người ta muốn quảng bá video người ta lên nền tảng YouTube, người ta sẽ liên hệ YouTube để người ta quảng bá. Và cái thứ hai, người ta sẽ mua những cái món hàng được gắn link trên YouTube thông qua cái dịch vụ là affiliate, tiếp thị liên kết á, giống như TikTok hoặc là những nền tảng như Facebook này kia đó. Thì khi mà tăng cái giá trị chuyển đổi này thì YouTube sẽ có được một lượng tiền và có được một lượng khán giả, và cái người làm nội dung cũng có được một lượng khán giả, một lượng tiền, và từ đó sẽ xây dựng được thương hiệu cá nhân của họ, và cả đôi bên cùng có lợi, cùng kiếm được tiền thôi. Đó là con đường mà thường các bạn sẽ thường thấy các bạn hay đi, các bạn làm YouTuber hay đi ha. Nhưng mà ở đây nếu mà các bạn xuất phát với một cái người làm nội dung là theo kiểu thuần túy, làm nội dung và sáng tạo nội dung và kiếm tiền từ cái tệp khán giả của mình á, thì các bạn phải lưu ý một điều này nè. Khi mà chúng ta xem video YouTube á, chúng ta có thể xem rất nhiều chủ đề khác nhau. Các bạn có thể xem bóng đá, các bạn có thể xem chơi game, các bạn có thể xem thế giới động vật, không ai quan tâm cái điều đó. YouTube cũng chả quan tâm, bạn chỉ cần ở lại nền tảng lâu nhất có thể để giúp họ tăng tỷ lệ chuyển đổi là được. Tuy nhiên, khi mà chúng ta là những người làm nội dung á, thì các bạn phải chú ý rằng chúng ta phải nên tập trung vào một chủ đề duy nhất, và một chủ đề thì mình nói nó rất là rộng các bạn. Ví dụ mình nói một chủ đề về tập gym đi, thì tập gym ngoài tập cơ bắp ra, bắp tay, bắp chân, rồi tập đẩy ngực chẳng hạn vậy, thì chúng ta cần phải có thêm chế độ dinh dưỡng để mà nó xây dựng cơ bắp chẳng hạn ha. Thì đó là trong những cái ngách rất là nhỏ trong cái khía cạnh chủ đề tập gym thôi. Cho nên là khi bạn xác định bạn làm nội dung trên YouTube, bạn phải hiểu rằng bạn phải có được một cái chủ đề ngách để bạn sống với nó qua 100 video, qua 1.000 video, qua 10.000 video, thì bạn có thể đi đường dài với nó được ha. Và để làm được cái điều đó, bạn phải làm cái nội dung thế nào mà hướng đến đúng một đối tượng khán giả, cho dù bạn làm cái video về vấn đề gì, không cần biết, miễn là nó hướng về chủ đề ngách và nó xây dựng khán giả về chủ đề ngách. Ví dụ bạn làm về tập gym thì mọi video bạn làm nó đều hướng về tập gym là ok, thì đó chính là cái ngách của bạn ha. Và khi bạn làm được cái việc đó, bạn sẽ có được nội dung ngách nè, bạn có được đối tượng tiềm năng, thì lúc đó bạn sẽ xây dựng được thương hiệu cá nhân, và từ thương hiệu cá nhân đó bạn sẽ bán được những cái dịch vụ bạn đang kinh doanh. Ví dụ bạn đang kinh doanh về trong cái ví dụ tập gym hồi nãy là bạn kinh doanh về cái gì ta, quay tập gym mà bán dụng cụ phòng gym, bạn bán gói tập phòng gym chẳng hạn vậy, thì bạn sẽ thu tiền. Và cái thứ hai, bạn thu tiền từ cái quảng cáo YouTube, thì bạn càng nhiều lượt xem YouTube sẽ trả tiền quảng cáo cho bạn, thế thôi nha. Còn cái đường thứ hai hồi nãy mình thấy nhiều bạn sẽ làm đường này hơn, nhưng mà nó sẽ không phù hợp với dài hạn. Tại vì ở cái đường này bạn cũng tập trung làm nội dung theo chủ đề ngách, nhưng thay vì bạn tập trung xây dựng theo cái hướng là khán giả của mình từ những khán giả cốt lõi đi lên bự hơn, thì ở đây bạn sẽ theo cái kiểu là cố gắng làm sao cho người ta ở lại nền tảng lâu nhất và mua hàng nhiều nhất, coi là tăng tỷ lệ chuyển đổi từ người mua thành người xem. Thì lúc này bạn sẽ đi theo cái hướng là sẽ làm tiếp thị liên kết, làm affiliate, gắn link này nọ đó. Thì lúc này mình sẽ tăng tỷ lệ chuyển đổi YouTube, mình cũng xây dựng thương hiệu cá nhân, nhưng mà thương hiệu cá nhân theo kiểu là bán hàng. Từ đó mình cũng kiếm được tiền từ hoa hồng của YouTube và kiếm được tiền từ bán hàng của YouTube nữa. Đó, thì đó cũng là hai cái con đường để mà chúng ta có thể bắt đầu kiếm tiền bằng việc là tập trung vào một cái chủ đề ngách, và cái nào cũng có cái hay và cái chưa hay của nó ha. Thì đối với cái việc mà làm nội dung thuần túy thì bạn sẽ đi ở ban đầu rất là chật vật, rất là ít người xem, tệp khán giả của bạn xây rất là lâu, nhưng mà về đường dài bạn sẽ lợi hơn, tại vì bạn sẽ có một cái tệp khán giả lớn để bạn có thể bán những dịch vụ, và bạn có thể cung cấp những dịch vụ của bạn cho những cái đối tượng khán giả đó. Còn đối với những bạn mà làm nội dung mà theo kiểu là tiếp thị liên kết á, thì giai đoạn đầu bạn sẽ đi rất là nhanh, nhưng mà tới một thời điểm khi bạn bí idea, bí ý tưởng, hoặc là mình cứ lặp đi lặp lại những công việc đó, nó không có mang tính chất sáng tạo quá nhiều, thì mình sẽ bị nản, bị chán, và mình sẽ không có làm nội dung nữa. Thì cái nào nó cũng có cái hay và cái chưa hay, nên tùy vào cái mục đích, cái nhu cầu của mình sẽ chọn ha. Ok bạn nhé. Rồi, tiếp theo mình sẽ cung cấp cho bạn một công cụ để xác định xem bạn đang ở đâu trên hành trình kiếm tiền, trên hành trình phát triển với YouTube ha. Thì ở đây chúng ta sẽ có 5 câu hỏi, và 5 câu hỏi này sẽ có điểm từ 1 tới 5. Và tất nhiên mình không phải là người đánh giá, không phải là người cho điểm cho các bạn, mà các bạn sẽ phải tự trả lời và tự cho điểm ha. Thì 5 câu hỏi đó là: bạn có sẵn sàng làm video ngay cả khi không được trả tiền hay không? Cái thứ hai, bạn có thể giải thích kênh mình trong một câu đơn hay không?
Rồi bạn biết video của mình dành cho ai, bạn biết chính xác video mình dành cho ai, ok ha. Rồi thứ tư, bạn biết phải làm gì khi video gần nhất của mình thất bại, video gần nhất của mình không viral ha. Và cuối cùng bạn đã đăng video liên tục trong vòng bao nhiêu tuần. Thì 5 cái câu hỏi này bạn phải tự trả lời và bạn đánh giá giúp mình từ 1 cho tới 5. Ví dụ đi, bạn sẵn sàng làm video ngay cả khi không được trả tiền. Rồi bạn sẽ nói là ôi mấy cái này chắc bị khùng, ai mà không trả tiền ai mà làm, số 1 liền. Còn bạn kia nói ok, tôi làm vì đam mê, tôi làm vì sở thích, tôi làm vì muốn truyền tải giá trị tốt, giá trị cốt lõi của tôi là cái này, tôi muốn truyền tải đến cho mọi người cái này đó. Thì đánh số 5 cho giúp mình ha. Bạn có thể cho 2, 3, 4 tùy theo mức độ cá nhân mà bạn đánh giá, nhưng bạn phải đánh một cái con số đi vào khi mà bạn trả lời 5 câu hỏi này. Và ở đây mình có một ví dụ đi, ví dụ mình sẽ có là 2, 3, 4, 2, 1 ha. Thì mình sẽ điểm 2, điểm 2, điểm 3, điểm 4, điểm 2, điểm 1. Thì tổng kết cuối cùng mình sẽ có 12 điểm. Và mình sẽ có một cái thang để mình so sánh xem cái số 12 này nó nằm ở đâu trong cái thang đó. Thì đây chính là cái thang ha. Và bạn sẽ thấy mình sẽ có 4 cái mốc. Từ mức 0 tới mức 5 là coi như bỏ qua. Thật ra là 5 mốc nhưng mà mức 0 tới mức 5 coi như là mình chưa có gì hết ha. Nhưng mà từ mức 5 đến mức 10 mình sẽ gọi là những kẻ mộng mơ. Thì đây mình tạm hiểu là mình mới bắt đầu với con đường YouTube, mình còn mơ mộng là trong một năm tôi sẽ thành YouTuber triệu view, trong một năm tôi sẽ có 1 triệu subscriber, trong một năm tôi sẽ kiếm được 20 tỷ YouTube, ví dụ vậy ha. Thì lúc này là mình chỉ là những người mộng mơ thì mình chưa có mục tiêu gì hết cụ thể và mình cũng chưa có kế hoạch gì đó cụ thể luôn. Ok. Và cái thứ hai là cái người khám phá, có nghĩa là lúc này bạn đã biết được cái gì đó, một xíu gì đó về YouTube rồi, bạn đã biết một chút edit, bạn đã biết một chút biên tập, bạn đã biết một chút viết kịch bản, bạn đã biết một chút đứng trước máy quay nói chuyện khán giả, nhưng mà bạn vẫn đang tìm cách bạn thử cái này cái kia, xem cái nào nó phù hợp với kênh của mình và phù hợp với cái định hướng phát triển của mình để bạn chọn ra cái phù hợp nhất và bạn tiếp tục phát triển. Thì mình gọi là đây là giai đoạn khám phá. Thì lúc nãy quay lại ví dụ lúc nãy thì bạn được 12 điểm, chính là bạn đang ở giai đoạn đầu tiên của cái hành trình khám phá để phát triển cái kênh ha. Ok. Rồi tiếp theo thì giai đoạn từ 16 tới 20 điểm chính là giai đoạn khởi đầu. Lúc này bạn sẽ không còn thử nữa mà bạn đã chọn được cái con đường để phát triển. Ví dụ như mình nói lúc nãy về ví dụ tập gym, mình đã chọn được là phát triển dinh dưỡng để mà phát triển để hỗ trợ việc tập gym nhanh hơn, khỏe hơn, tiết kiệm hơn chẳng hạn vậy. Thì bạn đã chọn được cái điểm bắt đầu cho mình rồi, bạn sẽ chạy về cái điểm đó và sẽ không còn thử nữa mà bạn đã có những công cụ sẵn rồi, bạn chỉ bắt đầu bạn đi thôi. Thì đây chính là giai đoạn là người khởi đầu. Và tiếp theo, giai đoạn builder, giai đoạn người xây dựng là từ 20 đến 25 điểm. Lúc này hầu như bạn đã có một cái quy trình tiêu chuẩn để làm YouTube rồi. Cái bạn cần bây giờ chính là tối ưu cái quy trình đó để nó chạy nhanh nhất có thể, ra video hay nhất có thể, chất lượng nhất có thể, thu hút nhiều người xem nhất có thể. Bây giờ bạn sẽ cố gắng bạn tinh chỉnh những cái quy trình đó lại, xây dựng quy trình đó lại, hoặc thậm chí là bạn sẽ tối ưu, bạn thêm thắt công cụ này vô để mọi thứ nó trơn tru mượt mà hơn. Thì lúc này bạn chính là người xây dựng. Thì 5 câu hỏi ban đầu nó sẽ cho bạn cái điểm số để mà bạn xem bạn đang ở đâu trong hành trình khám phá này, và mình muốn bạn trả lời thật lòng để biết được là bạn ở đâu, và hãy comment bên dưới để mình biết nhé. Ok. Ok, tiếp theo mình muốn chia sẻ với bạn một cái quy luật, một cái quy tắc được gọi là 80-20, có nghĩa là 20% nỗ lực của bạn sẽ đem lại 80% kết quả, và cái quy tắc này là quy tắc của MrBeast nha. YouTuber thành công trên thế giới thì quy tắc này vận hành như thế nào mình sẽ chia sẻ cho bạn ha. Thì đây các bạn sẽ thấy cái video của ông MrBeast á, ổng sẽ chia làm đâu đó 4 phần. Thì cái này được anh Cường làm phiên nghiệp chưa giới thiệu rất là rõ trong video là edit video review như MrBeast tài liệu bí mật, bạn có thể xem thêm ha. Ở đây mình sẽ cắt cái đoạn này ra tại mình thấy nó rất là hay, mình muốn đưa nó vô cái bài thuyết trình này, cái bài chia sẻ này để giúp các bạn hiểu rõ hơn ha. Thì quay lại cái video của cái bố cục video của MrBeast chia sẻ, thì ổng chia sẻ rằng là trong vòng 60 giây đầu tiên nè, 1/2 nửa đầu, 1/2 nửa sau và nửa cuối còn lại video. Thì đối với một cái video 60 giây đầu tiên chính là thời điểm quan trọng nhất, thời điểm vàng. Nếu mà vượt qua được 60 giây đầu tiên này, rất có khả năng cao video của bạn sẽ thành công, tại vì người ta sẽ tiếp tục xem tới 1/2 nửa đầu của video. Và 1/2 nửa sau người ta sẽ bắt đầu giảm dần sự tập trung. Nhưng nếu mà bạn giữ được cái sự tập trung của người ta xem tiếp cái này thì gần như nửa cuối video người ta chỉ xem theo quán tính. Người ta không còn có quan tâm là video hay dở, người ta chỉ coi theo quán tính thôi. Đó, đây là cái bố cục mà của MrBeast đưa ra. Tuy nhiên, mình chia sẻ ở đây là đối với những bạn mới làm YouTube như các bạn và mình thì các bạn sẽ không có đến 60 giây đầu tiên để gây ấn tượng với khán giả, mà các bạn chỉ có đâu đó khoảng 30 giây, 10 tới 30 giây là tối đa để gây ấn tượng khán giả. Cho nên ở trong cái rule 20 này, 80-20 này, 30 giây đầu tiên rất là quan trọng. Mình sẽ chia sẻ cho bạn những cái cách mà các bạn có thể để giúp cho thu hút khán giả trong vòng 30 giây đầu tiên ha. Rồi, đầu tiên là các bạn hãy tạo cho mình một cái tiêu đề
một cái title thật là giá trị. Làm sao để biết một cái tiêu đề đó là giá trị? Thì ở đây mình chia sẻ cho bạn cái phương trình giá trị mà mình để trên màn hình ha. Thì ở đây phương trình giá trị là kết quả mong muốn nhân với tỷ lệ phần trăm thành công chia cho thời gian thực hiện nhân với sự cố gắng các bạn phải bỏ ra. Thì đây chính là cái giá trị mà các bạn muốn truyền tải đến người xem ha. Thì nguyên tắc thôi, tử mẫu, cái tử càng lớn, cái mẫu càng nhỏ thì giá trị sẽ càng lớn ha. Thì các bạn sẽ muốn cái phần màu xanh nè, kết quả mong muốn và tỷ lệ phần trăm thành công là cao nhất có thể, và cái thời gian thực hiện mà sự cố gắng phải bỏ ra là thấp nhất có thể, thì giá trị của bạn sẽ lớn nhất có thể. Ok ha, đây là lý thuyết. Thì bây giờ làm thế nào để mình ứng dụng cái lý thuyết này vô trong cái việc đặt cái tiêu đề cho video. Ví dụ mình sẽ có đây 5 cái tiêu đề, mình sẽ đi qua từng cái và phân tích cho bạn coi luôn ha. Đầu tiên các bạn sẽ thấy là tôi kiếm thêm 20 triệu mỗi tháng trong 5 giờ bằng cách này. Đó. Thì cái tiêu đề các bạn nghe quen đúng không? Các bạn sẽ nhìn như bạn nói là cái này đa cấp quá, cái này nó sao nó kiểu nó hơi không thực tế quá, nhưng mà đây chính là cái cách mà để mình thu hút cái người xem, mình gây ra cái sự tò mò của họ để mà họ dừng lại một giây thôi, một giây để họ đọc cái tiêu đề của mình, thì lúc đó mình mới có cơ hội mình lôi kéo họ vô video của mình ha. Cho nên bạn bắt buộc phải đưa con số vô đây, và con số đây là 20 triệu mỗi tháng là kết quả mong muốn cao nhất có thể, và chia cho thời gian đạt được cái kết quả này thấp nhất có thể là 5 giờ. Tiếp theo, 100% video của bạn sẽ viral chỉ bằng một mẹo đơn giản này. Tương tự cái trên, bạn sẽ đưa một con số gần như là tuyệt đối 100% video của bạn sẽ viral, video của bạn sẽ thành công khi mà bạn áp dụng cái mẹo đơn giản này. Có nghĩa là kết quả cao nhất nhưng mà thời gian bỏ ra thấp nhất, thì cái giá trị của bạn sẽ nhận được sẽ là lớn nhất. Ok ha. Rồi tiếp theo nè, kỹ năng biên tập của bạn sẽ tăng lên 150% ngay sau khi xem video này. Tương tự luôn, lúc này mình còn make up nó lên, mình làm nó mọi chuyện nó quá lên, nó hơn 100% luôn ha. Rồi tiếp theo nè, cái này mình sẽ cố gắng mình đưa ra, ví dụ ở trên đây mình sẽ cố gắng đưa ra hai yếu tố, và ở dưới một yếu tố thì nó ra giá trị càng cao, hoặc là mình để cả 4 vô thì càng cao. Nhưng mà nếu mà mình để 4 vô thì cái tiêu đề nó dài lắm. Thì đây mình sẽ ví dụ cho bạn hai cái cuối. Bạn thấy nè, cách kiếm $1.000 trong vòng 24 giờ chỉ bằng việc đi ngủ. Thì bạn thấy ở đây $1.000 chính là kết quả mà mình mong muốn. Trong khi đó 24 giờ là thời gian cần đạt được, và sự cố gắng phải bỏ ra là đi ngủ, không cần làm gì hết. Trong vòng 24 tiếng vẫn kiếm được $1.000, thì có nghĩa là kết quả mong muốn đang là maximum, và thời gian thực hiện cộng sự cố gắng phải bỏ ra là đang là minimum, là nhỏ nhất. Thì hiện tại mình đặt ra cái tiêu đề của mình là giá trị nhất. Đó. Còn bây giờ mình sẽ cố gắng bỏ luôn cả 4 cái thành phần này vô trong cái tiêu đề, thì nó sẽ ra như vậy nè. Cho tôi 10 phút, tôi đảm bảo bạn kiếm ngay $1.000 mà không cần làm việc. Đây, bạn thấy ở đây nó có 4 yếu tố nè. Tôi đảm bảo, có nghĩa là 100%. Tôi chắc chắn rằng, tôi sure rằng 100% bạn sẽ đạt được $1.000. Bạn sẽ kiếm được $1.000, có nghĩa là kết quả mong muốn. Và chỉ trong 10 phút thôi. Chỉ trong thời gian thực hiện là 10 phút. Và không cần làm việc, không cần làm gì hết, vẫn kiếm được $1.000 trong vòng 10 phút. Đó. Thì khi mà bạn đặt cái title này thì đảm bảo thì nó sẽ gây tò mò, kích thích cho người xem. Nhưng mà nó quá dài cho nên thường mình sẽ bỏ đi 10 phút. Tôi đảm bảo bạn sẽ kiếm $1.000 mà không cần làm việc ngay sau khi xem video này chẳng hạn vậy. Ok ha. Đó là cái title mà tạo ra cái giá trị, tạo ra cái sự tò mò cho người xem. Tuy nhiên, cái này bạn phải cần một cái checklist, một cái danh sách kiểm tra chéo lại để đảm bảo rằng cái title của bạn, cái tiêu đề của bạn nó khả thi. Tại vì ở đây mình đang để cho bạn những cái ví dụ rất là khả thi, bạn dễ thấy. Còn khi mà bạn làm một cái tiêu đề mà nó quá là bất khả thi, ví dụ là cho tôi 10 phút tôi sẽ hướng dẫn bạn cách tôi sẽ đảm bảo rằng bạn có thể bay lên được mặt trăng, thì cái đó nó bất khả thi, nó vô lý ha. Cho nên mình phải có một cái checklist để mình kiểm tra lại mà cái tiêu đề mình viết ra nó có khả thi hay không. Đây thì cái công cụ mình có checklist ha. Thì mình sẽ có 5 câu hỏi và tương ứng với 5 cái ý tưởng hoặc nhiều hơn, nhưng mà mình khuyên các bạn nên giới hạn lại 5 cái ý tưởng ở đây tương ứng với 5 cái tiêu đề. Tiêu đề 1, tiêu đề 2, tiêu đề 3, tiêu đề 4, tiêu đề 5. Thì bạn phải trả lời được rằng cái tiêu đề của bạn nó sẽ đạt cái nhiều điều kiện nhất có thể trong 5 câu hỏi này. Đầu tiên, bạn có thích cái chủ đề này hay không? Ok ha. Cái thứ hai, bạn có khả năng thực hiện này hay không? Bạn có khả năng thực hiện chủ đề này hay không? Ví dụ như hồi nãy là mình nói kiếm tiền, thì bạn có khả năng kiếm được $1.000 trong vòng 24 giờ hay không? Nếu có thì bỏ vô, không có thì thôi. Hoặc là bạn có thích chủ đề kiếm tiền không? Nhiều người ta không thích kiếm tiền, ta thích tạo ra giá trị thôi. Thì rõ ràng cái chủ đề này, cái tiêu đề này nó không phù hợp ha. Rồi tiếp, bạn có bằng chứng nào chỉ ra rằng chủ đề này sẽ có nhiều lượt xem như kỳ vọng hay không? Ví dụ bạn nói là bạn kiếm được $1.000 trong vòng 24 giờ thì khả năng bao nhiêu phần trăm cái người ta sẽ tin bạn làm được điều đó?
trong khi bạn chỉ là một cái đứa sinh viên mới ra trường, đúng không? Rõ ràng mà không có bằng chứng thì cái câu chỗ này nó sẽ không đạt điều kiện. Ok ha, mình phải đưa được bằng chứng. Ví dụ tôi là giám đốc tài chính ở tập đoàn ABC gì đó, tôi có 10 năm kinh nghiệm làm việc trong lĩnh vực tập đoàn đa quốc gia, tôi sẽ chỉ cho bạn trong vòng 24 giờ kiếm 1.000 đô. Thì lúc đó bằng chứng là tôi là một cái người đã có kinh nghiệm làm việc và tôi làm ở một tập đoàn đa quốc gia về lĩnh vực tài chính, thì lúc đó người ta sẽ tin mình nhiều hơn là mình chỉ nói suông mà mình chỉ là một cái người chưa có kinh nghiệm về lĩnh vực mình đang muốn chia sẻ. Ok ha. Tiếp theo, bạn có khả năng đóng gói cái chủ đề này trong bằng cái thumbnail bắt mắt và cái tiêu đề gây thích hay không? Thì rõ ràng nếu mà trong lúc này bạn đã ok mọi thứ hết rồi, nhưng mà tới thumbnail và cái tiêu đề bạn làm không được, bạn không có khả năng đóng gói nó vô trong cái thumbnail tiêu đề, hoặc là quá nhiều chữ, hoặc là màu sắc nó không phù hợp, thì rõ ràng mọi thứ cũng đổ sông đổ bể. Cho nên cái câu này cũng rất là quan trọng nhé. Tiếp theo, chủ đề này, cái tiêu đề này có tiếp cận được phần lớn người xem hay không? Thì nếu mà bạn làm một cái chủ đề mà tiếp cận được cái lượng người xem rất là nhỏ, ví dụ là bạn nói về cà phê ở tỉnh Buôn Ma Thuột đi, thì cái phạm vi tiếp cận nó chỉ trong tỉnh Buôn Ma Thuột, nhưng mà bạn nói về cà phê Việt Nam hoặc là cà phê ở nước Mỹ thì câu chuyện nó sẽ khác. Nó giống như vậy đó. Thì bạn phải xem khả năng tiếp cận của chủ đề đó, của tiêu đề đó, nó có đủ lớn hay không. Nếu không đủ lớn thì bạn phải cân nhắc rất là nhiều ha. Và lý thuyết á, nếu mà cái chủ đề nào, cái tiêu đề nào, cái ý tưởng nào mà nó đạt cả 5 cái câu hỏi này thì rõ ràng mình sẽ chọn cái đó. Nhưng mà thực tế sẽ không bao giờ có cái tiêu đề đó, không có ý tưởng đó, nó luôn phải khuyết một thứ thôi. Cho nên trong trường hợp này mình sẽ ưu tiên cái từ trên xuống dưới mình để nè, từ cái thứ tự từ 1 tới 5 là thứ tự ưu tiên từ lớn tới nhỏ. Cho nên ý tưởng số 5 sẽ là ý tưởng mình chọn, tại vì nó đáp ứng theo thứ tự ưu tiên mà mình đã đề ra ban đầu. Thế thôi. Và mình sẽ phải tìm cách xử lý cái phần là cái phạm vi tiếp cận của chủ đề này, của ý tưởng này, của tiêu đề này. Ok ha. Rồi, tiếp theo mình muốn chia sẻ cho các bạn những cái cách mà các bạn nên thiết kế, nên design cái hình thumbnail, cái hình đại diện thu nhỏ để làm sao mà bắt mắt, để làm sao mà thu hút được người xem, người ta dừng lại, người ta bấm vào video của mình ha. Thì ở đây mình có cho các bạn 4 cái giai đoạn mà các bạn cần phải lưu ý để mà thiết kế một cái thumbnail. Thì mình có ví dụ cụ thể luôn ha. Đầu tiên là các bạn thấy cái nút Ctrl C đúng không? Ctrl C có nghĩa là copy. Thì các bạn phải làm sao các bạn sao chép được cái ý tưởng của cái video đã thành công và các bạn bưng hoàn toàn qua video của bạn luôn. Ở đây ví dụ ha, các bạn thấy video này là nếu như video của bạn thấp hơn 500 view thì làm ngay điều này, của cái ông là Dan Creator. Thì mình copy lại hoàn toàn cái thumbnail của ổng là 13 view nè. Rồi cái này của mình là tiếng Việt là mở khóa mõm kênh của bạn. Thì video của mình được 138.000 lượt xem. Đó. Và cái bạn thấy là gần như y hệt, chỉ khác một cái font chữ thôi. Thì điều này có nghĩa là mình đang tận dụng cái sự thành công của cái video này, cái sự nổi tiếng video này để mình lướt theo nó, mình bám theo nó để mình phát triển theo. Đó là cái cấp độ đầu tiên mà các bạn cần phải chú ý để làm thumbnail ha. Rồi cấp độ thứ hai, ở cấp độ này các bạn cũng sao chép, tuy nhiên các bạn sẽ sao chép theo kiểu là các bạn sẽ đưa một xíu cái gọi là cái định dạng, cái nhân dạng của mình vô. Thì các bạn thấy là cái video này của ổng là after every upload, có nghĩa là sau mỗi lần tải lên, cái hình cái mặt ổng đang khoanh tay vậy, nghiêm túc vậy, thì mình sẽ bắt đầu mình thay cái hình này y hệt luôn, cũng phông chữ cũng màu như vậy, nhưng mà ở đây mình để cái mặt mình lên là sau mỗi lần tải lên. Hoặc là cái video là bạn sẽ bị cấm, bạn sẽ bị ban, thì mình cũng làm tương tự, bạn sẽ bị cấm. Đó cũng tương tự như vậy. Và hai cái video này của mình đều là những video thành công trên 10.000 lượt xem, bạn có thể check lại với kênh của mình nhé. Đó, video cái ở cái dạng thứ hai là bạn sẽ copy cho bạn thêm một xíu cái định dạng, một xíu cái nhân dạng gì đó của cá tính của mình vô trong đó ha. Rồi tiếp theo, cái level thứ ba thì nó sẽ khó hơn một tí, có nghĩa là bạn phải có một video thành công, bạn lấy cái ý tưởng của họ, bạn lấy ý tưởng từ video thành công. Đây ví dụ mình lấy video ca hát, đàn hát này kia, và bạn thêm cái cá tính của bạn vô. Ví dụ bạn là một người vui vẻ, bạn sẽ để cái hình vui vẻ vô, bạn dùng cái phông chữ vui vẻ, bạn dùng cái màu sắc vui vẻ, bạn dùng màu sắc tươi trẻ bỏ vô. Rồi tiếp theo, bạn thiết kế lại theo cái cá tính đó của bạn. Ok ha, như mình nói lúc nãy, màu sắc, phông chữ hoặc là cái gương mặt của bạn để vô, và bạn ra một thumbnail mới hoàn toàn. Thì lúc này cái thumbnail của bạn nó sẽ có cái điểm tương đồng với cái thumbnail đã nổi tiếng, tuy nhiên nó là một cái riêng của bạn, hầu như là không có cái gì gọi là, nếu mà người ta không tinh ý, người ta không nhận ra cái sự tương đồng giữa cái thumbnail mà bạn lấy ý tưởng và thumbnail của riêng bạn. Ok ha. Và cuối cùng, cái đẳng cấp cao nhất có nghĩa là bạn sẽ tự thiết kế ra một cái thumbnail dựa trên những kiến thức bạn học được, dựa trên cái khả năng tìm hiểu công cụ hoặc là sử dụng công cụ của bạn. Ví dụ bạn không làm, nhưng bạn đưa con AI nó làm, và bạn prompt làm sao, bạn viết câu lệnh làm sao để mà nó giống cái ý tưởng bạn nghĩ trong đầu nhất có thể.
và bạn kết hợp với những cái công cụ nghiên cứu, ví dụ là tỷ lệ hình bao nhiêu, tỷ lệ chữ bao nhiêu, chữ rộng bao nhiêu, chữ dài bao nhiêu, màu thế nào là tương phản, màu thế nào là nổi bật, thì bạn ra một cái thumbnail bắt mắt. Và cái đẳng cấp thumbnail này được gọi là thumbnail tạo ra xu hướng, và mình cũng chưa đạt đẳng cấp này luôn, mình chỉ thấy đâu đó là lưng lửng cái số 2, cái số 3 thôi, nhưng mà mình đang hướng đến cái số 3 và cái số 4, và mình tin rằng các bạn cũng làm được như vậy, chỉ là các bạn chưa biết cái cách để mà làm thôi. Thì ở đây mình đã chia sẻ cho bạn cách làm rồi, và hy vọng những cách này có thể giúp các bạn làm được những thumbnail bắt mắt và thu hút người xem nhé. Rồi, cuối cùng, công cụ kiểm soát chất lượng video thì nghe có vẻ hơi kỳ kỳ đúng không? Làm video mà có công cụ kiểm soát chất lượng, quality control này kia các kiểu ha. Mà thực tế đây chính là cái bước quan trọng nhất trong cái quy trình làm việc của mình. Các bạn có tưởng tượng hồi nãy mình chia sẻ là mình coi YouTube giống như là một nghề, thì cái nghề nào nó cũng phải tạo ra cái sản phẩm của nghề YouTube chính là cái video. Thì khi mà các bạn ra được cái sản phẩm là video, các bạn muốn cái video của bạn là xịn nhất có thể, mang lại nhiều giá trị nhất có thể và tiếp cận nhiều người xem nhất có thể, nhiều lượt xem nhất, nhiều lượt like nhất này kia đúng không? Thì mình phải đảm bảo rằng cái video đó là một video chất lượng, và để đảm bảo được thì mình phải có một cái danh sách kiểm tra chất lượng, gọi là quá trình kiểm tra chất lượng QC á. Đó. Thì ở đây mình có cho các bạn 4 câu hỏi đánh giá để mà trước khi các bạn đăng video, các bạn public, các bạn xuất bản video thì các bạn phải thông qua được 4 câu hỏi này. Đầu tiên là các bạn biết chính xác video này dành cho ai. Nếu mà biết, tích vô, ok ha. Thứ hai, chủ đề này thật sự có nhu cầu hay không. Bạn làm xong một cái video mà bạn đứng với cái góc độ là người xem, bạn nhìn lại video của bạn mà bạn không thấy được là cái video này nó dành cho một nhóm đối tượng nào cả thì coi như là thua rồi, là không được ha. Nếu mà được, tích vô, ok ha. Rồi, một người có thể dừng lại và xem tiêu đề cũng như hình thumbnail của bạn hay không. Giờ bạn đóng vai bạn là một cái người xem YouTube, bạn đăng cái video này lên thì chính bạn có ngừng lại và đọc cái tiêu đề cũng như xem cái hình đại diện thu nhỏ mà bạn đã làm cho chính video của bạn hay không. Nếu có, tích vô. Còn nếu mà thấy mà căng quá thì bạn có đem cái này bạn thử với những người bạn của bạn. Ok, nói tao biết mày cũng xem YouTube á, nhưng mà giờ mày không có quan tâm kênh tao đâu, nhưng mà thôi đây là cái video tao chuẩn bị làm. Thì nếu là mày đi, bạn hỏi nếu là mày có ngừng lại mày xem cái tiêu đề này hay không? Nếu là mày có ngừng lại mày xem cái thumbnail này hay không? Mày cho tao ý kiến đi. Nếu mà các bạn có càng nhiều bạn, các bạn hỏi được càng nhiều người thì càng tốt. Hoặc là các bạn có thể sử dụng cái tính năng mà so sánh, các bạn lấy khảo sát ở trên cái tab cộng đồng của YouTube á, các bạn có thể hỏi người ta trước khi đăng cũng được. Đó là một cái rất là hay, thì mình sẽ chia sẻ cái đó trong một video sau ha. Còn đây các bạn cố gắng lấy nhiều dữ liệu nhất để từ những cái người xung quanh mình, bạn bè, người thân, cô dì chú bác gì đó, để bạn xem thử là người ta có dừng lại và người ta đọc tiêu đề cũng như là coi thumbnail không. Nếu có, tích vô, nếu không phải coi lại, ok ha. Rồi cuối cùng nè, video của bạn có gì độc đáo mà khán giả không thể tìm thấy ở video khác, hay nói cách khác là tại sao người ta phải dừng lại coi video của bạn mà không coi video khác. Video của bạn có cái gì đặc biệt, video của bạn có gì khác biệt, hoặc video của bạn có gì đó mà người ta phải nhất định phải xem mà trong khi người ta không cần phải xem video khác đó. Nếu mà bạn tìm được cái điểm độc nhất vô nhị của video bạn, tích vô. Nếu chưa có, coi lại, ok ha. Đó là cái video, cái danh sách kiểm soát chất lượng. Thì nếu mà vượt qua 4 câu hỏi này, có là 4/4, 4 dấu tích thì ok, mình đăng tải video thôi. Tuy nhiên bạn phải hiểu rằng như này nè, cái mục đích của việc kiểm soát chất lượng là không phải đảm bảo 100% video của bạn sẽ thành công. Ví dụ như mình đưa cho bạn cái danh sách kiểm soát chất lượng này, bạn nói là video của tôi đủ cái, tôi tích vô 4 cái mà tại sao đăng lên có 1-2 lượt xem thôi. Cái danh sách kiểm soát chất lượng này nó sẽ giúp các bạn kiểm soát khả năng xảy ra rủi ro ở mức thấp nhất, chứ không phải là không có rủi ro. Hai cái hoàn toàn khác nhau nha. 99% video này sẽ thành công, chứ không phải là nó sẽ không thất bại. Có 1% thất bại thì nó vẫn có khả năng thất bại. Cho nên cái kiểm soát khả năng rủi ro này nó sẽ kiểm soát được những cái việc này không được đề xuất nè, shadow ban hoặc là vi phạm bản quyền tùm lum tùm la này kia ở mức thấp nhất thôi, chứ không thể nào loại bỏ hoàn toàn được những cái rủi ro đó. Bạn phải hiểu ha. Đó là cái ý đầu tiên của cái danh sách kiểm soát chất lượng này. Và trong trường hợp mình xui rủi, mình đã kiểm soát ok hết rồi, mình xui rủi nó rơi vào 1% là xảy ra cái rủi ro như mình bị đánh bản quyền, mình ăn gậy, rồi mình bị shadow ban, bị hạn chế hiển thị đó, rồi mình bị mất đề xuất, mình không có lượt xem, lượt view, lượt like, lượt chia sẻ gì đó, thì mình biết chính xác rằng cái nguyên nhân nó đến từ đâu, tại vì mình đã tầm soát bằng cái checklist này rồi. Từ cái điểm nào mà mình cảm thấy nghi ngờ nhiều nhất thì mình sẽ tập trung mình cải thiện điểm đó cho video tiếp theo. Đây chính là cái lợi hại của công cụ kiểm soát chất lượng, chứ không thể nào bạn đưa ra một cái checklist mà nó hoàn hảo đến mức là cứ video nào mà pass được cái checklist này là đăng lên, thì mình nghĩ là chắc 1 năm bạn làm được 1 video thôi, tại vì bạn cân nhắc quá nhiều yếu tố trong đó. Còn khi mình làm chỉ có mình đưa vào 4 yếu tố để cân nhắc thì rất khó
để mà nó tuyệt đối, nó hoàn hảo 100% ha. Cho nên tụ chung lại, cái danh sách kiểm soát chất lượng này không phải là gì đó thần thánh mà nó sẽ giúp bạn 100% thành công, nhưng nó sẽ đảm bảo video của bạn khi xuất bản cho người xem sẽ luôn đạt chất lượng cao nhất có thể. Ok ha. Rồi, thì đó là 7 công cụ mà mình muốn chia sẻ cho các bạn trong quá trình làm YouTube của mình, và hy vọng rằng 7 công cụ này sẽ giúp các bạn thành công hơn trên quá trình phát triển cái YouTube ha. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên để lại một share cũng như subscribe cho mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.